bán nhà khu dân cư Hà Đô, ngay trung tâm hành chính phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, thành phố Thủ Đức, diện tích 8 m x 20 m. Đường 40 m. Trương Văn Bang đã xây dựng hầm trệt 2 lầu áp mái, đang cho thuê được giá cao, thuận tiện đi lại, nhiều tiện ích như nhà hàng, cà phê, phòng công chứng, trung tâm thương mại. Gần sông Sài Gòn thoáng mát, xung quanh đã xây dựng nhiều, giá 60 tỷ. Anh chị quan tâm vui lòng liên hệ em Long.